Ngày 23 tháng 12 năm 2025, trong báo cáo thường niên dài hơn 100 trang gửi Quốc hội Mỹ, Lầu Năm Góc đã đưa ra một cảnh báo đặc biệt nghiêm trọng, lãnh thổ nước Mỹ đang ngày càng dễ bị tổn thương. Đây không phải là nhận định mang tính suy đoán, mà là kết luận chính thức dựa trên đánh giá về sự tăng cường quân sự mang tính lịch sử của Trung Quốc. Báo cáo chỉ rõ rằng Bắc Kinh đang mở rộng đồng thời các năng lực then chốt gồm hạt nhân chiến lược, hải quân viễn dương, tên lửa tầm xa chính xác cao, không gian mạng và vũ trụ. Những năng lực này, theo Lầu Năm Góc, đã vượt ra ngoài phạm vi phòng thủ khu vực và đủ khả năng trực tiếp đe dọa an ninh người Mỹ ngay trên đất Mỹ. Điều đáng lo ngại hơn là quá trình này vẫn đang tiếp diễn với tốc độ nhanh và ổn định. Vậy Trung Quốc đang thực sự chuẩn bị cho kịch bản nào, và vì sao Washington buộc phải gióng lên hồi chuông cảnh báo ngay lúc này? Đừng bỏ lỡ phân tích chi tiết tiếp theo và hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để theo dõi những hồ sơ quân sự quan trọng nhất thế giới hiện nay. Báo cáo thường niên của Lầu Năm Góc gửi Quốc hội Mỹ không phải là một văn bản mang tính giật gân, mà là tài liệu chính thức phản ánh cách Washington nhìn nhận mối đe dọa chiến lược trong trung và dài hạn. Điều đáng chú ý là ngay ở phần mở đầu, báo cáo đã phải sử dụng những ngôn từ hiếm khi xuất hiện trong các tài liệu thời bình, khi thừa nhận rằng lãnh thổ nước Mỹ đang ngày càng dễ bị tổn thương. Đây là một sự thay đổi lớn về cách diễn đạt, bởi trong nhiều thập kỷ sau chiến tranh lạnh, Mỹ gần như luôn coi lục địa của mình là bất khả xâm phạm trước các đòn tấn công trực tiếp từ bên ngoài. Việc Lầu Năm Góc công khai thừa nhận điều ngược lại cho thấy mức độ nghiêm trọng của đánh giá lần này. Trên bề mặt, báo cáo cố gắng giữ giọng điệu trấn an khi khẳng định Mỹ không tìm cách bóp nghẹt, thống trị hay làm nhục Trung Quốc. Tuy nhiên, nếu đọc kỹ toàn bộ nội dung, có thể thấy đây chỉ là lớp ngôn từ ngoại giao nhằm tránh leo thang căng thẳng không cần thiết. Phía sau những câu chữ mềm mỏng ấy là một thông điệp cứng rắn, Trung Quốc không còn được nhìn nhận đơn thuần là một đối thủ khu vực, mà là một cường quốc quân sự có khả năng thách thức trực tiếp an ninh của Mỹ ngay trên lãnh thổ Mỹ. Chính sự thay đổi trong cách nhìn này đã khiến báo cáo mang màu sắc cảnh báo rõ rệt. Lầu Năm Góc gọi đà tăng cường quân sự của Trung Quốc là mang tính lịch sử không phải vì quy mô ngân sách quốc phòng đơn thuần, mà vì tốc độ và phạm vi mở rộng đồng thời trên nhiều lĩnh vực then chốt. Theo các đánh giá được dẫn trong báo cáo, Trung Quốc là quốc gia hiếm hoi trong thời bình có thể vừa mở rộng lực lượng hạt nhân chiến lược, vừa hiện đại hóa hải quân, đồng thời đầu tư mạnh vào tên lửa tầm xa, không gian mạng và năng lực vũ trụ. Điều này khác hẳn với các giai đoạn chạy đua vũ trang trước đây, khi các quốc gia thường tập trung vào một hoặc hai trụ cột chính. Trong lĩnh vực hạt nhân, báo cáo nhấn mạnh rằng Trung Quốc đang rời xa mô hình răn đe hạn chế để tiến tới thế đối trọng chiến lược. Các ước tính tình báo mà Lầu Năm Góc tham chiếu cho thấy kho đầu đạn hạt nhân của Trung Quốc đã vượt mốc 600 đơn vị vào thời điểm hiện tại. Và nếu xu hướng này tiếp diễn, con số có thể vượt 1.000 trong vòng chưa đầy một thập kỷ. Cùng với đó là việc xây dựng hàng trăm hầm phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới, nhiều trong số đó được cho là đã sẵn sàng triển khai. Đây là yếu tố trực tiếp khiến khái niệm an toàn tuyệt đối của lãnh thổ Mỹ bị đặt dấu hỏi. Không chỉ dừng ở hạt nhân, báo cáo dành nhiều dung lượng để phân tích năng lực tấn công tầm xa thông thường của Trung Quốc. Hệ thống tên lửa đạn đạo và hành trình với tầm bắn hàng nghìn km cho phép Bắc Kinh nhắm tới các căn cứ quân sự quan trọng của Mỹ ở Thái Bình Dương. Thậm chí trong một số kịch bản cực đoan, có thể đe dọa các mục tiêu trên lục địa Mỹ. Khi kết hợp với khả năng dẫn đường chính xác cao và mạng lưới trinh sát vệ tinh ngày càng hoàn thiện, những vũ khí này làm thay đổi căn bản cán cân răn đe. Hải quân Trung Quốc cũng là một trọng tâm khiến Lầu Năm Góc lo ngại. Báo cáo thừa nhận rằng Trung Quốc hiện sở hữu hạm đội hải quân lớn nhất thế giới xét về số lượng tàu. Điều quan trọng hơn là sự thay đổi trong học thuyết sử dụng lực lượng, từ phòng thủ ven bờ sang khả năng hoạt động xa bờ và hiện diện liên tục trên các tuyến hàng hải chiến lược. Việc Hải quân Trung Quốc có thể duy trì hoạt động dài ngày ngoài khơi làm tăng nguy cơ xảy ra va chạm hoặc khủng hoảng với lực lượng Mỹ và đồng minh trong bối cảnh không gian chiến lược ngày càng bị thu hẹp. Một điểm then chốt khác được báo cáo nhấn mạnh là năng lực không gian mạng và vũ trụ. Lầu Năm Góc đánh giá rằng Trung Quốc đang phát triển các phương tiện có thể làm gián đoạn hoặc vô hiệu hóa hệ thống vệ tinh, thông tin liên lạc và chỉ huy của đối phương. Trong chiến tranh hiện đại, việc làm mù và làm câm hệ thống chỉ huy được xem là bước đi quyết định, đôi khi còn quan trọng hơn cả các đòn tấn công hỏa lực trực tiếp. Chính vì vậy, nguy cơ đối với lãnh thổ Mỹ không chỉ đến từ tên lửa hay tàu chiến, mà còn từ những cuộc tấn công vô hình trong không gian mạng và quỹ đạo trái đất. Tất cả những yếu tố trên khiến Lầu Năm Góc phải kết luận rằng sự tăng cường quân sự của Trung Quốc đã bước sang một ngưỡng mới. Đây không còn là quá trình hiện đại hóa thông thường của một quốc gia đang trỗi dậy, mà là sự chuẩn bị có hệ thống cho những kịch bản đối đầu cường độ cao. Dù Washington vẫn nhấn mạnh mong muốn duy trì hòa bình và ổn định, việc công khai cảnh báo về mức độ dễ tổn thương của lãnh thổ Mỹ cho thấy nỗi lo sâu sắc trong giới hoạch định chiến lược. Ở góc độ này, báo cáo không chỉ nhằm cung cấp thông tin cho Quốc hội, mà còn là thông điệp gửi tới cả đồng minh lẫn đối thủ. Với đồng minh, Mỹ muốn khẳng định rằng mối đe dọa đang gia tăng và cần được đối phó bằng hợp tác chặt chẽ hơn. Với Trung Quốc, thông điệp là rõ ràng, Washington đang theo dõi sát sao từng bước đi và sẽ điều chỉnh chiến lược để bảo vệ lợi ích cốt lõi của mình. Chính sự đan xen giữa trấn an và cảnh báo này làm cho báo cáo trở thành một tài liệu vừa ngoại giao, vừa mang tính răn đe mạnh mẽ, mở đầu cho giai đoạn cạnh tranh chiến lược gay gắt hơn trong những năm tới. Nếu phần 1 cho thấy vì sao Lầu Năm Góc phải gióng lên hồi chuông cảnh báo, thì phần 2 đi sâu vào câu hỏi quan trọng hơn.
Đâu là những năng lực cụ thể trong kho vũ khí của Trung Quốc khiến Mỹ cảm thấy mức độ nguy hiểm đã vượt qua giới hạn quen thuộc. Báo cáo không nói chung chung mà chỉ rõ từng trụ cột quân sự đang được Bắc Kinh mở rộng với tốc độ và quy mô khiến cán cân chiến lược thay đổi. Trước hết là năng lực hạt nhân, yếu tố được xem là cốt lõi nhất trong mọi tính toán an ninh của Mỹ. Trong nhiều thập kỷ, Trung Quốc duy trì học thuyết răn đe hạt nhân tối thiểu với số lượng đầu đạn tương đối nhỏ so với Mỹ và Nga. Tuy nhiên, theo các số liệu được Lầu Năm Góc dẫn lại, kho đầu đạn hạt nhân của Trung Quốc hiện đã vượt mốc 600 và đang tiếp tục tăng nhanh. Điều khiến Washington đặc biệt lo ngại không chỉ là con số tuyệt đối, mà là tốc độ mở rộng. Ước tính của Mỹ cho rằng nếu không có thay đổi lớn về chính sách, Trung Quốc có thể sở hữu hơn 1.000 đầu đạn hạt nhân trước năm 2030. Đây là bước chuyển mang tính chất định hình lại toàn bộ cấu trúc răn đe hạt nhân toàn cầu. Song song với số lượng đầu đạn là sự phát triển của phương tiện phóng. Báo cáo nhấn mạnh việc Trung Quốc xây dựng và đưa vào hoạt động hàng trăm hầm phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới trong vài năm gần đây. Nhiều trong số này được cho là đã sẵn sàng triển khai tên lửa nhiên liệu rắn, giúp rút ngắn thời gian chuẩn bị phóng và tăng khả năng sống sót trước đòn tấn công phủ đầu. Khi kết hợp với công nghệ mang nhiều đầu đạn độc lập, các hệ thống này đặt ra thách thức lớn hơn cho mọi nỗ lực phòng thủ tên lửa của Mỹ. Đây là một trong những lý do then chốt khiến khái niệm lãnh thổ Mỹ an toàn tuyệt đối không còn được coi là điều hiển nhiên. Ngoài hạt nhân, kho vũ khí thông thường tầm xa của Trung Quốc cũng được Lầu Năm Góc đánh giá là mối đe dọa ngày càng rõ nét. Trung Quốc hiện sở hữu số lượng lớn tên lửa đạn đạo và hành trình với tầm bắn từ vài trăm đến hàng nghìn km. Những hệ thống này được thiết kế để tấn công chính xác các mục tiêu có giá trị cao như căn cứ quân sự, trung tâm chỉ huy và hạ tầng hậu cần. Báo cáo cho rằng trong một kịch bản xung đột cường độ cao, các đòn tấn công tầm xa này có thể làm gián đoạn nghiêm trọng khả năng triển khai lực lượng của Mỹ tại khu vực Thái Bình Dương, qua đó tác động gián tiếp đến an ninh của lãnh thổ Mỹ. Hải quân là trụ cột tiếp theo làm gia tăng mức độ nguy hiểm. Trung Quốc hiện đã vượt Mỹ về số lượng tàu chiến, trở thành hải quân lớn nhất thế giới xét theo quy mô đơn vị. Tuy nhiên, điều khiến Lầu Năm Góc lo ngại hơn cả là chất lượng và học thuyết sử dụng lực lượng. Trung Quốc đang đưa vào biên chế ngày càng nhiều tàu khu trục, tàu hộ vệ hiện đại cùng các tàu đổ bộ cỡ lớn. Đồng thời, nước này phát triển các tàu sân bay nội địa với mục tiêu xây dựng năng lực tác chiến viễn dương. Khi Hải quân Trung Quốc có thể duy trì hiện diện liên tục ngoài khơi xa, nguy cơ đối đầu trực tiếp với Hải quân Mỹ và đồng minh gia tăng đáng kể, đặc biệt tại các tuyến hàng hải chiến lược. Một khía cạnh ít hữu hình nhưng không kém phần nguy hiểm là không gian mạng và vũ trụ. Báo cáo của Lầu Năm Góc nhấn mạnh rằng Trung Quốc coi đây là những mặt trận then chốt của chiến tranh hiện đại. Trung Quốc đầu tư mạnh vào các năng lực có thể gây gián đoạn hoặc phá hủy hệ thống vệ tinh của đối phương, từ trinh sát, định vị cho đến thông tin liên lạc. Trong khi đó, các hoạt động tấn công mạng được đánh giá là có khả năng nhắm vào hạ tầng dân sự và quân sự quan trọng. Với một quốc gia phụ thuộc sâu sắc vào công nghệ và mạng lưới số như Mỹ, những đòn tấn công kiểu này có thể gây tác động lan tỏa vượt xa phạm vi quân sự thuần túy. Điểm đáng chú ý là báo cáo không coi các năng lực trên tồn tại rời rạc, mà nhấn mạnh cách Trung Quốc tích hợp chúng vào một hệ thống tác chiến tổng thể. Hạt nhân tạo nền tảng răn đe chiến lược, tên lửa tầm xa và hải quân tạo khả năng gây sức ép trong khu vực và xa hơn, còn không gian mạng và vũ trụ đóng vai trò làm tê liệt hệ thống chỉ huy của đối phương. Chính sự kết hợp này khiến Lầu Năm Góc đánh giá mức độ nguy hiểm không nằm ở một loại vũ khí đơn lẻ, mà ở khả năng Trung Quốc triển khai đồng thời nhiều công cụ trong một kịch bản đối đầu phức hợp. Từ góc nhìn của Washington, điều này đặt ra thách thức chưa từng có trong thời kỳ hậu chiến tranh lạnh. Mỹ không chỉ phải duy trì ưu thế quân sự, mà còn phải chuẩn bị cho khả năng đối phó với các đòn tấn công đa chiều, cả hữu hình lẫn vô hình. Báo cáo vì thế mang hàm ý rằng nếu không có điều chỉnh chiến lược phù hợp, khoảng cách an ninh từng bảo vệ lãnh thổ Mỹ suốt nhiều thập kỷ có thể tiếp tục bị thu hẹp. Ở tầng sâu hơn, việc công khai nêu chi tiết các năng lực này cũng là cách Lầu Năm Góc gửi thông điệp tới dư luận trong nước. Quốc hội và công chúng Mỹ cần được thuyết phục rằng mối đe dọa là có thật và đang gia tăng, từ đó tạo cơ sở chính trị cho các quyết định ngân sách và chiến lược trong tương lai. Chính vì vậy, kho vũ khí của Trung Quốc trong báo cáo không chỉ là danh sách kỹ thuật, mà là bức tranh tổng thể về một đối thủ đang tiến gần hơn tới khả năng thách thức trực tiếp an ninh cốt lõi của Mỹ. Sau khi phân tích bản chất cảnh báo của Lầu Năm Góc và những năng lực cụ thể trong kho vũ khí của Trung Quốc, báo cáo đi tới một trọng tâm chiến lược mang tính thời điểm, mốc năm 2027. Đây không phải là con số được nhắc tới ngẫu nhiên, mà là mốc được PLA xác định từ nhiều năm trước, gắn với kỷ niệm 100 năm thành lập quân đội Trung Quốc. Theo đánh giá của Mỹ, đến thời điểm này, Trung Quốc muốn bảo đảm rằng họ có đủ năng lực quân sự để đạt được các mục tiêu chiến lược then chốt, ngay cả trong kịch bản đối đầu cường độ cao. Báo cáo nêu rõ 3 mục tiêu lớn mà PLA đang hướng tới vào năm 2027. Mục tiêu đầu tiên là khả năng giành chiến thắng quyết định về chiến lược trong một kịch bản liên quan tới Đài Loan. Điều đáng chú ý là Lầu Năm Góc không khẳng định Trung Quốc chắc chắn sẽ tấn công Đài Loan vào thời điểm đó, nhưng nhấn mạnh rằng Bắc Kinh muốn có đủ năng lực để làm điều này nếu lãnh đạo Trung Quốc cho rằng các điều kiện chính trị và quân sự đã chín mùi. Sự khác biệt giữa ý định và năng lực là điểm then chốt trong cách Mỹ đánh giá mối đe dọa. Trong cách nhìn của Washington, Đài Loan không chỉ là một điểm nóng khu vực, mà còn là phép thử đối với uy tín chiến lược của Mỹ.
Nếu Trung Quốc có thể dùng sức mạnh quân sự để thay đổi hiện trạng tại eo biển Đài Loan, điều đó sẽ tạo ra hiệu ứng dây chuyền đối với toàn bộ hệ thống liên minh của Mỹ ở Tây Thái Bình Dương. Chính vì vậy, việc PLA tập trung phát triển các năng lực đổ bộ, phong tỏa, tấn công chính xác và kiểm soát không gian thông tin xung quanh Đài Loan được coi là dấu hiệu trực tiếp cho thấy mức độ nghiêm túc của mục tiêu này. Mục tiêu thứ hai được báo cáo nhấn mạnh là việc Trung Quốc tìm cách đạt được đối trọng chiến lược với Mỹ trong lĩnh vực hạt nhân và các lĩnh vực chiến lược khác. Điều này không đồng nghĩa với việc Bắc Kinh muốn vượt Mỹ về mọi mặt, mà là đạt tới trạng thái đủ mạnh để Mỹ không thể áp đặt ý chí bằng sức mạnh quân sự. Trong bối cảnh đó, việc mở rộng nhanh chóng kho đầu đạn hạt nhân và phương tiện phóng được xem là nền tảng để Trung Quốc bước vào bàn cờ răn đe hạt nhân với vị thế hoàn toàn khác so với 2 thập kỷ trước. Mục tiêu thứ ba là thiết lập khả năng răn đe và kiểm soát chiến lược đối với các quốc gia trong khu vực. Báo cáo giải thích rằng Trung Quốc muốn tạo ra môi trường an ninh, trong đó các nước láng giềng phải cân nhắc kỹ lưỡng trước khi hợp tác quân sự sâu hơn với Mỹ. Sự hiện diện quân sự ngày càng mạnh của Trung Quốc ở Biển Đông, Hoa Đông và các tuyến hàng hải quan trọng được nhìn nhận như một phần của chiến lược này. Khi kết hợp với sức mạnh kinh tế và ngoại giao, năng lực quân sự trở thành công cụ gây sức ép toàn diện. Một yếu tố làm gia tăng mức độ nguy hiểm trong các kịch bản này là quan hệ giữa Trung Quốc và Nga. Báo cáo của Lầu Năm Góc thừa nhận rằng hai quốc gia này đang tăng cường hợp tác quân sự và chiến lược, được thúc đẩy bởi lợi ích chung trong việc đối trọng với Mỹ. Các cuộc tập trận chung, trao đổi công nghệ và phối hợp ngoại giao là những ví dụ rõ ràng. Tuy nhiên, tài liệu cũng nhấn mạnh rằng mối quan hệ này vẫn bị giới hạn bởi sự thiếu tin cậy lẫn nhau và những khác biệt về lợi ích dài hạn. Vì vậy, Washington chưa coi đây là một liên minh quân sự chặt chẽ theo kiểu truyền thống, nhưng vẫn xem sự phối hợp này là yếu tố làm phức tạp môi trường an ninh toàn cầu. Báo cáo cũng cảnh báo về nguy cơ tính toán sai lầm trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược ngày càng gay gắt. Khi cả Mỹ và Trung Quốc đều gia tăng hiện diện quân sự và tiến hành các hoạt động áp sát nhau, khả năng xảy ra va chạm ngoài ý muốn là không thể loại trừ. Trong một môi trường mà các năng lực tấn công được tích hợp chặt chẽ và thời gian phản ứng bị rút ngắn, một sự cố nhỏ cũng có thể leo thang nhanh chóng thành khủng hoảng lớn. Đây là lý do Lầu Năm Góc vừa nhấn mạnh răn đe, vừa kêu gọi duy trì và mở rộng các kênh liên lạc quân sự với PLA. Ở tầng chiến lược sâu hơn, báo cáo phản ánh nỗi lo rằng Trung Quốc đang tiến gần tới khả năng phô diễn sức mạnh quân sự trên phạm vi toàn cầu. Dù hiện tại trọng tâm vẫn là khu vực Tây Thái Bình Dương, nhưng với hải quân viễn dương, năng lực không gian và mạng ngày càng hoàn thiện, Bắc Kinh có thể mở rộng ảnh hưởng quân sự vượt ra ngoài khu vực truyền thống. Điều này đặt ra câu hỏi lớn đối với vai trò lãnh đạo toàn cầu của Mỹ trong những thập kỷ tới. Tất cả những phân tích trên dẫn tới một kết luận quan trọng, mối đe dọa mà Lầu Năm Góc cảnh báo không phải là nguy cơ trước mắt của một cuộc chiến tất yếu, mà là sự thay đổi sâu sắc trong cán cân quyền lực. Trung Quốc đang từng bước xây dựng nền tảng để có thể thách thức Mỹ trong những tình huống then chốt, còn Washington buộc phải điều chỉnh chiến lược để đối phó với thực tế mới này. Chính trong khoảng không gian giữa răn đe và đối thoại, giữa chuẩn bị và tránh xung đột, mà trật tự an ninh khu vực và toàn cầu trong những năm tới sẽ được định hình. Báo cáo thường niên của Lầu Năm Góc về các diễn biến quân sự liên quan đến Trung Quốc không đơn thuần là một bản tổng hợp kỹ thuật hay thống kê năng lực vũ khí. Đằng sau những con số về đầu đạn hạt nhân, tàu chiến hay tên lửa tầm xa là một thông điệp chiến lược rõ ràng. Cán cân an ninh toàn cầu đang dịch chuyển theo cách khiến nước Mỹ không còn có thể mặc định rằng lãnh thổ của mình luôn an toàn tuyệt đối. Việc Washington công khai thừa nhận mức độ dễ tổn thương ngày càng gia tăng cho thấy mối lo này đã vượt qua ngưỡng cảnh báo nội bộ để trở thành vấn đề chính trị và chiến lược công khai. Trung Quốc, theo cách nhìn của Lầu Năm Góc, chưa chắc đã tìm kiếm xung đột ngay lập tức, nhưng Bắc Kinh đang kiên trì xây dựng một nền tảng quân sự đủ mạnh để không bị áp chế và đủ sức thay đổi hiện trạng nếu các điều kiện chính trị cho phép. Từ hạt nhân chiến lược, hải quân viễn dương, năng lực tấn công tầm xa cho tới không gian mạng và vũ trụ, tất cả đang được tích hợp vào một hệ thống tác chiến tổng thể. Chính sự đồng bộ này mới là yếu tố khiến Mỹ coi đây là một đợt tăng cường quân sự mang tính lịch sử, chứ không phải là một giai đoạn hiện đại hóa thông thường. Mốc năm 2027, với Đài Loan là tâm điểm, phản ánh cách Trung Quốc đặt ra các mục tiêu dài hạn thay vì hành động bộc phát. Trong khi đó, Mỹ đứng trước bài toán khó, vừa phải duy trì răn đe đủ mạnh để ngăn chặn mọi hành vi gây hấn, vừa phải tránh đẩy cạnh tranh chiến lược vượt tầm kiểm soát. Quan hệ Mỹ, Trung vì thế bước vào một giai đoạn mong manh, nơi đối thoại và cảnh báo tồn tại song song, và mỗi bước đi đều có thể tạo ra hệ quả vượt xa dự tính ban đầu. Điều quan trọng là câu chuyện này không chỉ giới hạn giữa hai siêu cường. Những thay đổi trong cán cân quân sự Mỹ, Trung sẽ tác động trực tiếp tới an ninh của toàn bộ khu vực châu Á, Thái Bình Dương và thậm chí xa hơn. Các quốc gia khác sẽ buộc phải điều chỉnh chiến lược, liên minh và chính sách quốc phòng của mình để thích ứng với một trật tự đang định hình lại. Hiểu đúng những gì đang diễn ra, hiểu rõ các con số, các học thuyết và những toan tính phía sau các báo cáo quân sự là điều cần thiết để không bị cuốn theo những nhận định cảm tính hoặc tuyên truyền một chiều. Và đó cũng chính là mục tiêu của hồ sơ quân giới, mang tới cho bạn cái nhìn hệ thống, sâu sắc và tỉnh táo về những vấn đề quân sự, chiến lược quan trọng nhất của thế giới hiện nay. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ phân tích như thế này, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo.